Người ta hay nói Sài Gòn không ngủ, nhưng có một Sài Gòn khác ở những vành đai của thành phố, đang phải tập làm quen với những giấc ngủ sâu. Một giấc ngủ không mộng mị, thậm chí là đáng sợ. Đó là giấc ngủ của hàng ngàn căn phòng trọ cửa đóng then cài, của những dãy nhà lợp tôn im lìm trong cái oi nồng buổi trưa. Trong 9 tháng đầu năm 2025, có một con số thống kê không chính thức nhưng lại đang hiện hữu trên từng con hẻm quanh các khu công nghiệp. Cứ 10 phòng trọ thì có đến 3, thậm chí là 4 phòng, người thuê đã trả chìa khóa và lặng lẽ rời đi. Chiếc chìa khóa trao tay ấy, nó không chỉ là kết thúc một hợp đồng thuê nhà, nó là dấu chấm hết cho một giấc mơ, một chương đời mà họ đã viết ở Sài Gòn. Và câu hỏi lớn nhất mà chúng ta phải đối mặt không phải là họ đã đi đâu, mà là điều gì đang thực sự xảy ra đằng sau những cánh cửa phòng trọ im lìm đó, khi những dòng người từng nườm nượp đổ về tìm kiếm cơ hội này lại lặng lẽ chảy ngược ra đi. Nó để lại một khoảng trống gì cho thành phố này? Đáng sợ hơn, khi một thành phố ngừng hứa hẹn những giấc mơ, nó sẽ đi về đâu? Khi xem hết câu chuyện của ngày hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ nhìn thấy những dãy trọ trống, những quán ăn vắng khách, chúng ta sẽ hiểu được quy luật tàn nhẫn của hiệu ứng domino kinh tế. Nó quét qua cuộc đời của những con người bình dị ra sao. Và quan trọng hơn cả, đây là bài học xương máu về sự mong manh của những giấc mơ được xây bằng mồ hôi, nước mắt và cả một niềm tin son sắt vào hai chữ Sài Gòn. Để hiểu được sự đổ vỡ, có lẽ chúng ta phải bắt đầu từ những người xây nền móng. Câu chuyện của chú Tư Lành, 55 tuổi, là một minh chứng như vậy. Chú không phải người gốc Sài Gòn, nhưng có thể nói, cả cuộc đời và gia tài của chú đều là một phần lịch sử của cái xóm trọ này. Một xóm trọ nằm nép mình bên hông khu công nghiệp Bình Chiểu. Chú Tư đến đây từ cái thời con đường trước mặt vẫn còn là đường đất đỏ bụi mù. Cái thời mà người ta gọi nhau bằng cái tình làng nghĩa xóm chứ không phải bằng số phòng, bằng số tiền tích cóp cả thanh xuân đi làm thuê. Chú cất được dãy trọ 10 phòng và mở một cái tạp hóa nhỏ xíu ở phía trước. Với chú, đó là một công thức bảo chứng cho sự ổn định. Một công thức đơn giản, còn nhà máy là còn công nhân. Mà còn công nhân thì nhà trọ của chú không bao giờ trống, và quán tạp hóa của chú không bao giờ thiếu người mua. Cái thời hoàng kim, dãy trọ của chú Tư nó giống như một cái làng quê thu nhỏ. Tiếng con nít khóc, tiếng người lớn cười nói, tiếng máy may rền vang từ mấy chị nhận đồ về làm thêm. Nó tạo thành một thứ âm thanh đặc quán của sự sống. Cái tạp hóa nhỏ của chú không chỉ bán chai nước mắm, gói mì tôm, nó còn là nơi người ta gửi chìa khóa nhà, là nơi mấy đứa nhỏ chạy ra mua cây kem mỗi buổi chiều. Và quan trọng nhất, nó có một cuốn sổ nợ, cuốn sổ mà chú hay nói đùa là ngân hàng tình nghĩa. Công nhân kẹt tiền cứ ra ghi sổ, cuối tháng lãnh lương thì ghé trả. Món nợ chẳng bao giờ lớn, vài trăm ngàn là cùng, nhưng cái tình thì nó lớn lắm. Chú tin những người lao động chân chất, và họ cũng tin chú như một người thân trong xóm. Nhưng rồi, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Cơn dịch đi qua để lại những vết sẹo, nhưng cơn bão suy thoái kinh tế sau đó mới thực sự là một cú đánh chí mạng. Những đơn hàng ít dần, công ty thông báo cắt giảm giờ làm, rồi cắt giảm nhân sự. Âm thanh của khu trọ bắt đầu thay đổi, tiếng cười nói ít đi, thay vào đó là những tiếng thở dài. Tiếng lạch cạch của những ổ khóa vang lên vào những buổi chiều muộn ngày một nhiều hơn. Người ta trả phòng, ban đầu là 1, 2 phòng. Họ đến chào chú, giọng buồn rười rượi, tụi con hết việc rồi, chắc về quê tính đường khác chú ơi. Chú Tư gật đầu, lòng cũng trĩu nặng, xóa một cái tên trong sổ trọ. Nhưng rồi, những cuộc ra đi ngày một nhiều hơn, và nó không còn là những cuộc chia tay có lời chào nữa. Có những người lặng lẽ dọn đi trong đêm, để lại căn phòng trống hoác và một món nợ còn dang dở trong cuốn sổ của chú. Từ 10 phòng kín người, giờ chỉ còn lại 4 phòng. Cái quán tạp hóa phía trước cũng điều hiu. Những người ở lại, họ cũng thắt chặt chi tiêu. Gói mì tôm phải bẻ đôi, chai nước tương dùng dè sẻn. Doanh thu mỗi ngày không đủ bù tiền điện. Nhưng thứ khiến chú Tư đau lòng nhất không phải là tiền, mà là khi chú ngồi một mình giữa buổi trưa vắng lặng, lật dở lại cuốn sổ nợ đã nhàu nát. Những cái tên quen thuộc, thằng Tùng thợ hàng, con bé Vi làm may, vợ chồng thằng Minh, bên cạnh là những con số vài trăm ngàn đồng. Chú biết họ không phải muốn quỵt nợ, mà là họ không còn khả năng để trả. Mỗi một cái tên gạch đi không phải là món nợ đã trả, mà là một gia đình đã rời đi. Cuốn sổ nợ, từ biểu tượng của niềm tin, giờ trở thành một chứng tích của sự đổ vỡ. Chú Tư không chỉ mất tiền, chú mất đi cả một hệ sinh thái mà chú đã mất cả đời để vun đắp. Phân tích sâu hơn một chút, bi kịch của chú Tư Lành không phải là một câu chuyện kinh doanh thất bại đơn thuần. Chú không sai trong cách tính toán, công thức còn nhà máy, còn công nhân, còn sống khỏe của chú đã từng đúng trong suốt 20 năm. Nhưng chú, và hàng ngàn người như chú, đã xây dựng cả cơ nghiệp của mình dựa trên một nền móng duy nhất. Một cây đại thụ là khu công nghiệp, họ là những tế bào sống bám vào cái cây đó. Và khi cây đại thụ ấy không còn đủ nhựa sống để nuôi dưỡng, thì những tế bào nhỏ bé như chú Tư là những người cảm nhận được sự khô héo đầu tiên. Chú Tư không kinh doanh phòng trọ và tạp hóa, chú kinh doanh niềm tin. Niềm tin rằng Sài Gòn sẽ mãi là miền đất hứa, rằng dòng người sẽ không bao giờ ngừng chảy về đây. Và giờ đây, chính niềm tin đó đang lung lay. Nếu bi kịch của chú Tư là sự sụp đổ của một nền móng được xây dựng qua hàng chục năm,
Một sự bào mòn từ từ và đau đớn, thì câu chuyện của chị Duyên, chủ quán cơm đối diện, lại là minh chứng cho thấy một cơn bão có thể cuốn phăng đi cả một cơ nghiệp chỉ trong vài tháng ngắn ngủi. Giờ thì tôi muốn hỏi các bạn một câu. Đã bao giờ bạn chứng kiến một khu phố, một con hẻm từng sầm uất ngay gần nhà mình dần trở nên im ắng như câu chuyện của chú Tư Lành chưa? Và theo bạn, ngoài những người lao động trực tiếp mất việc, thì những người chủ nhà trọ, những chủ tiệm tạp hóa nhỏ lẻ như chú Tư, họ có phải là những nạn nhân thầm lặng và chịu tổn thương nặng nề nhất trong cơn biến động này không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Và nếu bạn đồng cảm với những câu chuyện này, đừng quên bấm like, chia sẻ video và đăng ký kênh Chuyện Đường Phố để chúng ta cùng nhau lắng nghe nhiều hơn những nhịp đập của thành phố này. Nếu bi kịch của chú Tư là sự sụp đổ của một nền móng được xây dựng qua hàng chục năm, một sự bào mòn từ từ và đau đớn, thì câu chuyện của chị Duyên, chủ quán cơm đối diện, lại là minh chứng cho thấy một cơn bão có thể cuốn phăng đi cả một cơ nghiệp chỉ trong vài tháng ngắn ngủi. Quán cơm của chị mang tên Duyên Quê, nằm ở một vị trí mà người ta gọi là đắc địa, ngay ngã ba đường vào cổng sau khu công nghiệp. Chị Duyên, 42 tuổi, là người phụ nữ có đôi bàn tay thoăn thoắt và nụ cười lúc nào cũng thường trực trên môi, dù mồ hôi ướt đẫm trán. Chị không bán cao lương mỹ vị, chị bán những bữa cơm bình dân cho công nhân. Một phần cơm 25.000 đồng, đầy ắp cơm, có món mặn, món xào, món canh. Với chị, mỗi dĩa cơm bán ra không chỉ là để kiếm lời, mà còn là để những người con xa quê ăn một bữa no bụng, đủ sức để vào ca. Chỉ mới năm ngoái thôi, quán Duyên Quê là một cái chiến trường thực sự vào mỗi giờ tan ca. Tiếng muỗng đũa lách cách, tiếng gọi món ý ới, tiếng cười đùa rộn rã của những tốp công nhân vừa tan ca. Chị Duyên đứng ở quầy múc cơm không ngơi tay, bên cạnh là hai người phụ việc, một người rửa chén, một người chạy bàn, mà vẫn làm không xuể. Khay thức ăn mười mấy món, cứ vơi lại đầy. Nồi canh bốc khói nghi ngút, tiền lẻ vo viên trong hộc tủ. Đó là hình ảnh của một sự trù phú, một sức sống mãnh liệt mà ai nhìn vào cũng phải ao ước. Chị Duyên đã từng tự hào nói với khách quen, cứ cái đà này, sang năm chị sửa lại quán cho khang trang hơn, lắp thêm mấy cái máy lạnh cho tụi em ngồi ăn cho mát. Nhưng cái sang năm đó đã không bao giờ tới. Cơn bão cắt giảm nhân sự ập đến, và nó như một cơn gió độc thổi thẳng vào quán cơm của chị. Lượng khách giảm đi không phải là từ từ, mà là đột ngột. Hôm nay còn thấy thằng bé bàn bên ăn cơm, ngày mai đã không thấy nữa. Tuần này còn thấy tốp nữ công nhân ngồi rôm rả, tuần sau đã vắng hoe. Ban đầu, chị nghĩ chắc do cuối tháng công nhân hết tiền. Chị cố gắng xoay sở. Chị tung ra khuyến mãi, ăn 5 tặng 1, hay tặng thêm ly trà đá, quả chuối tráng miệng. Chị giảm giá phần cơm xuống còn 22.000. Nhưng tất cả đều vô ích. Vấn đề không phải là giá cả, mà là khách hàng của chị, họ không còn ở đó nữa. Từ chỗ phải thuê 2 người phụ, chị cho nghỉ 1 người, rồi chị cho nghỉ luôn người còn lại. Một mình chị xoay sở tất cả, đi chợ, nấu nướng, múc cơm, rửa chén. Không gian quán giờ đây trở nên rộng thênh thang đến đáng sợ. Tiếng muỗng đũa lách cách được thay bằng tiếng rùi vo ve. Nồi canh to ngày xưa giờ chỉ dám nấu một nồi nhỏ, mà bán đến cuối ngày vẫn còn thừa. Nỗi ám ảnh lớn nhất của chị là phải đổ đi thức ăn. Mỗi lần như vậy, chị cảm giác như đang đổ đi công sức, tiền bạc và cả hy vọng của mình. Rồi cũng đến ngày chị phải đối mặt với sự thật. Một buổi sáng, người ta không thấy chị dọn hàng ra nữa. Thay vào đó là tấm bảng thanh lý toàn bộ bàn ghế, chén dĩa, tủ kệ. Người đến mua là một chủ quán ăn khác ở một nơi xa hơn. Họ trả giá từng món đồ, những thứ đã từng là cả cơ nghiệp của chị. Cái tủ inox, bộ bàn ghế nhựa, chồng chén dĩa, tất cả được chất lên xe ba gác và chở đi. Chị Duyên đứng nhìn theo, lặng lẽ. Nụ cười tươi rói ngày nào đã tắt hẳn. Cái miền đất hứa mà chị dồn hết vốn liếng để gây dựng, giờ chỉ còn lại một mặt bằng trống trơn và một món nợ ngân hàng. Nhìn vào câu chuyện của chị Duyên, chúng ta thấy rõ hiệu ứng domino nó tàn khốc đến mức nào. Thất bại của chị không đến từ việc chị nấu ăn không ngon, phục vụ không tốt hay quản lý yếu kém. Chị là nạn nhân trực tiếp của một sự sụp đổ dây chuyền. Khi hàng ngàn công nhân mất việc và rời đi, họ không chỉ mang theo giấc mơ của riêng mình, họ còn mang theo cả nồi cơm của những người như chị Duyên. Câu chuyện của chị là một lời cảnh báo rằng, trong một hệ sinh thái kinh tế, không một ai là một hòn đảo. Sự sống của người này phụ thuộc chặt chẽ vào sự tồn tại của người kia. Và khi một mắt xích quan trọng bị đứt gãy, cả một chuỗi cung ứng, dù là nhỏ bé nhất như một quán cơm bình dân, cũng có thể tan vỡ theo. Sự sụp đổ của chú Tư và chị Duyên là bi kịch của những người thế hệ đi trước, những người đã đặt cược cả cuộc đời mình vào vùng đất này. Nhưng cơn bão này không chỉ lấy đi tài sản của người cũ, nó còn đang đánh cắp đi tương lai của cả một thế hệ người trẻ. Câu chuyện của Tú và Mai, một cặp vợ chồng son, sẽ cho chúng ta thấy một nỗi đau còn dai dẳng hơn cả việc mất tiền. Đó là việc phải hoãn lại những giấc mơ hạnh phúc nhất. Sự sụp đổ của chú Tư và chị Duyên là bi kịch của những người thế hệ đi trước, những người đã đặt cược cả cuộc đời mình vào vùng đất này. Nhưng cơn bão này không chỉ lấy đi tài sản của người cũ, nó còn đang đánh cắp đi tương lai của cả một thế hệ người trẻ. Câu chuyện của Tú và Mai, một cặp vợ chồng son,
sẽ cho chúng ta thấy một nỗi đau còn dai dẳng hơn cả việc mất tiền. Đó là việc phải hoãn lại những giấc mơ hạnh phúc nhất. Tú và Mai, cùng 26 tuổi, là hình ảnh thu nhỏ của biết bao cặp đôi trẻ đang cố gắng xây dựng tổ ấm ở Sài Gòn. Họ gặp nhau trong cùng công ty, yêu nhau, rồi là một đám cưới nhỏ xinh ở quê và dắt díu nhau trở lại thành phố. Tổ ấm của họ là một căn phòng trọ 15 mét vuông có gác lửng, nhưng nó chưa bao giờ thiếu tiếng cười. Mọi thứ trong phòng, từ cái nồi cơm điện đến bộ chén dĩa, đều do cả hai chắt chiu, lựa chọn và còn thơm mùi mới. Cuộc sống công nhân tuy vất vả, nhưng họ có nhau và có một kế hoạch rõ ràng. Kế hoạch đó được viết bằng niềm tin và sự hy vọng. Họ tính toán chi ly, mình ráng làm thêm 2 năm nữa, dành dụm được một khoản kha khá. Em 28, anh 28, tuổi đẹp để sinh con. Khi đó mình sẽ có một số vốn lo cho con, rồi gửi nó về cho ông bà nội ngoại chăm phụ. Cuối tuần mình lại bắt xe về thăm. Cái kế hoạch đó trở thành động lực cho cả hai sau mỗi ca làm mệt nhoài. Buổi tối, sau bữa cơm đạm bạc, Mai thường hay mở điện thoại, lướt mấy trang bán đồ sơ sinh. Tú thì ghé đầu vào xem, cả hai cùng chỉ trỏ, cười khúc khích trước những đôi bao tay, bao chân bé xíu. Với họ, tương lai là một bức tranh màu hồng, và họ đang cùng nhau tô vẽ từng nét một. Nhưng rồi, một nét mực đen và lạnh lùng đã vạch một đường ngang qua bức tranh ấy. Đó là buổi chiều Mai trở về phòng trọ sớm hơn thường lệ. Tú còn chưa tan ca. Mai không khóc, cô chỉ ngồi lặng lẽ trên giường, tay cầm một tờ giấy A4 được gấp làm tư. Đó là quyết định chấm dứt hợp đồng lao động. Khi Tú về, nhìn thấy vẻ mặt của vợ, anh hiểu ngay có chuyện chẳng lành. Tối hôm đó, bữa cơm diễn ra trong im lặng. Mai cố gắng gượng cười, thôi không sao đâu anh, em nghỉ một thời gian rồi tìm việc khác. Cũng tốt, em có thời gian nghỉ ngơi. Nhưng cả hai đều biết, cái tờ giấy A4 mỏng manh ấy nó đủ sức nặng để đè bẹp một giấc mơ. Thu nhập của gia đình trẻ bỗng chốc giảm đi một nửa. Gánh nặng đổ dồn lên vai Tú. Bữa cơm tối không còn là những món ăn tùy hứng, mà phải tính toán từng mớ rau, con cá. Tú phải nhận làm thêm đủ thứ việc vặt sau giờ làm. Còn Mai, thay vì ở nhà nghỉ ngơi, cô chạy đôn đáo khắp nơi xin việc, từ công ty này đến xưởng nọ, nhưng nơi nào cũng chỉ nhận được những cái lắc đầu. Sự từ chối nhiều đến mức nó bào mòn sự tự tin của một cô gái trẻ. Nhưng điều tàn nhẫn nhất không nằm ở sự thiếu thốn vật chất, mà là sự thay đổi trong không khí của căn phòng. Những cuộc trò chuyện vui vẻ về tương lai không còn nữa, thay vào đó là những câu hỏi trĩu nặng. Tháng này tiền nhà sao anh? Tiền điện tháng này lại tăng rồi. Những lúc một mình, Mai vẫn theo thói quen mở điện thoại lướt web, nhưng khi những hình ảnh về đồ sơ sinh hiện ra, cô lại vội vàng tắt đi, như thể đang chạy trốn khỏi chính ước mơ của mình. Kế hoạch sinh con, đương nhiên, bị hoãn vô thời hạn. Chữ hoãn nghe có vẻ nhẹ nhàng, nhưng đối với họ, nó là một sự tước đoạt. Họ không chủ động chọn lựa, mà bị hoàn cảnh ép buộc phải từ bỏ. Bi kịch của Tú và Mai phơi bày một sự thật đau lòng. Khủng hoảng kinh tế không chỉ lấy đi việc làm, nó còn tấn công vào những khát vọng nền tảng nhất của con người. Khát vọng được yêu thương, được xây dựng gia đình, được làm cha làm mẹ. Nó không chỉ làm người ta nghèo đi về vật chất, nó bào mòn đi thứ tài sản quý giá nhất của một xã hội. Đó là niềm tin vào ngày mai của những người trẻ. Khi một thế hệ bắt đầu phải đặt những nỗi lo cơm áo gạo tiền lên trên cả những kế hoạch hạnh phúc, đó là một tín hiệu đáng báo động cho tương lai của cả một cộng đồng. 3 câu chuyện, 3 thế hệ, 3 bi kịch khác nhau. Một người già mất đi thành quả của cả một đời vun đắp, một người phụ nữ trung niên mất đi cơ nghiệp đang ở độ chín mùi, và một cặp đôi trẻ bị tước đoạt đi cả tương lai. Nhưng tất cả bọn họ, từ chú Tư, chị Duyên cho đến vợ chồng Tú và Mai, đều là nạn nhân của một quy luật tàn nhẫn nào đó đang vận hành dưới bề mặt của thành phố này. Vậy, mẫu số chung của những bi kịch này là gì? Và nó đang nói lên điều gì về sức khỏe của nền kinh tế và xã hội của chúng ta? 3 câu chuyện, 3 thế hệ, 3 bi kịch khác nhau. Một người già mất đi thành quả của cả một đời vun đắp, một người phụ nữ trung niên mất đi cơ nghiệp đang ở độ chín mùi, và một cặp đôi trẻ bị tước đoạt đi cả tương lai. Nhìn qua, có vẻ như họ là những mảnh đời riêng lẻ, không liên quan. Nhưng nếu chúng ta lùi lại một bước và nhìn kỹ hơn, ta sẽ thấy số phận của chú Tư Lành, chị Duyên và vợ chồng Tú, Mai được kết nối với nhau bởi một sợi dây vô hình, nhưng cực kỳ bền chặt. Họ không phải là những trường hợp cá biệt, họ là những triệu chứng điển hình của cùng một căn bệnh. Vậy, mẫu số chung của những bi kịch này là gì? Nói một cách thẳng thắn, đó là sự mong manh của một mô hình kinh tế dựa trên sự phụ thuộc. Chú Tư, chị Duyên, Tú và Mai, cùng với hàng triệu người khác, họ đang sống trong một hệ sinh thái được xây dựng xung quanh những cây đại thụ là các khu công nghiệp, khu chế xuất. Cuộc sống của họ, từ chỗ ở, bữa ăn, cho đến những kế hoạch tương lai, đều được gắn chặt vào sức khỏe của những cây đại thụ này. Mà sức khỏe của những cây đại thụ này, trớ trêu thay, lại không do chúng ta quyết định. Nó phụ thuộc vào những đơn hàng từ bên kia bán cầu, vào những biến động chính trị, vào sức mua của những thị trường xa xôi. Nói cách khác, cuộc sống của hàng triệu người đang được đặt cược vào một cỗ máy gia công khổng lồ. Cỗ máy này vận hành trơn tru, thì tất cả mọi người, từ người công nhân trong nhà máy đến bà chủ quán cơm, ông chủ nhà trọ bên ngoài, đều có việc làm.
đều có thu nhập, nhưng khi cỗ máy đó chỉ cần giảm tốc, hay thậm chí là trục trặc một vài bộ phận, thì cả một hệ thống bánh răng ăn theo nó sẽ lập tức bị ảnh hưởng. Tú và Mai là những bánh răng nhỏ nhất, bị văng ra khỏi cỗ máy đầu tiên. Sự vắng mặt của họ và hàng ngàn người như họ khiến bánh răng lớn hơn là quán cơm của chị Duyên ngừng quay. Và khi nhiều bánh răng ngừng lại, cái khung sườn tưởng chừng vững chắc nhất là dãy trọ của chú Tư cũng bắt đầu rệu rã. Điều này phơi bày một sự thật nhức nhối về giấc mơ Sài Gòn mà chúng ta vẫn hay nói. Lời hứa của thành phố này từng rất đơn giản và mạnh mẽ. Chỉ cần bạn có sức khỏe, chịu thương chịu khó, Sài Gòn sẽ không bao giờ phụ bạn. Lời hứa đó đã đúng trong suốt một thời gian dài. Nó đã xây nên những dãy trọ, mở ra những quán ăn và nuôi lớn những ước mơ. Nhưng bây giờ, có lẽ chúng ta phải đặt lại câu hỏi, liệu sự chăm chỉ đơn thuần có còn đủ nữa không? Khi mà những yếu tố quyết định số phận của bạn lại nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn. Vấn đề ở đây không phải là những con người này lười biếng hay không biết tính toán. Họ là những người chăm chỉ nhất, tính toán chi ly nhất. Vấn đề nằm ở chỗ, họ đang ở trong một cuộc chơi mà họ không phải là người ra luật. Họ bị đặt vào một thế bị động, một vòng kim cô của sự phụ thuộc. Khi kinh tế đi lên, họ hưởng lợi sau cùng. Nhưng khi kinh tế đi xuống, họ lại là những người phải gánh chịu đầu tiên và nặng nề nhất. Và đây là lúc chúng ta phải đặt ra những câu hỏi ở tầm vĩ mô hơn. Khi chúng ta tự hào về những con số tăng trưởng xuất khẩu, về việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài, phải chăng chúng ta đã quên nhìn vào cái giá của sự tăng trưởng đó? Chúng ta có đang xây dựng một nền kinh tế bền vững, hay chỉ là một nền kinh tế dễ bị tổn thương trước những cú sốc từ bên ngoài? Chúng ta có những chính sách nào để bảo vệ những tế bào kinh tế nhỏ bé như quán ăn của chị Duyên, dãy trọ của chú Tư, hay tương lai của những cặp vợ chồng như Tú và Mai không? Hay chúng ta chỉ xem họ đơn thuần là những nguồn lao động giá rẻ, những yếu tố cấu thành nên sức hấp dẫn của cỗ máy gia công? Sự im ắng của những khu trọ ven đô không chỉ là câu chuyện của kinh tế, nó là câu chuyện của xã hội. Nó đặt ra một câu hỏi lớn về trách nhiệm của doanh nghiệp, trách nhiệm của nhà hoạch định chính sách và trách nhiệm của cả cộng đồng. Bởi vì khi một miền đất hứa không còn giữ được lời hứa của mình, nó không chỉ tạo ra những người thất nghiệp, nó còn tạo ra một thế hệ mất phương hướng, mất niềm tin, và đó mới là tổn thất lớn nhất, không một con số GDP nào có thể bù đắp được. Vậy là chúng ta đã đi qua 3 mảnh đời, 3 lát cắt buồn của một Sài Gòn đang thay đổi. Quay trở lại với câu hỏi lớn mà chúng ta đã đặt ra ở đầu video. Điều gì đang thực sự xảy ra đằng sau những cánh cửa phòng trọ im lìm đó? Câu trả lời bây giờ đã rõ ràng hơn bao giờ hết. Đó không chỉ là sự trống rỗng của những căn phòng, đó là sự trống rỗng trong những nồi cơm, là sự trống rỗng trong những cuốn sổ ghi nợ, và đáng sợ hơn cả là sự trống rỗng trong niềm tin của những con người đã từng xem Sài Gòn là tất cả. Bài học cốt lõi từ cả 3 câu chuyện này là một lời cảnh tỉnh đanh thép về sự phụ thuộc. Chú Tư Lành đã dạy chúng ta rằng cả một đời vuông đắp có thể bị lung lay nếu nó được xây trên một nền móng duy nhất và mong manh. Chị Duyên cho chúng ta thấy sự thật tàn nhẫn của hiệu ứng domino, rằng trong guồng quay kinh tế này, không một ai có thể tự mình đứng vững khi mắt xích bên cạnh họ sụp đổ. Và câu chuyện của Tú và Mai là lời nhắc nhở đau đớn nhất. Khủng hoảng kinh tế không chỉ lấy đi tiền bạc, nó còn đang đánh cắp đi thứ quý giá nhất là tương lai và những cột mốc hạnh phúc của cả một thế hệ. Họ, và hàng triệu người như họ, đã làm tất cả những gì có thể, đã chăm chỉ và chắc chiêu, nhưng cuối cùng vẫn trở thành nạn nhân của một cuộc chơi mà họ không thể kiểm soát. Miền đất hứa Sài Gòn, trong suốt nhiều thập kỷ, đã giữ một lời hứa vô hình nhưng đầy sức nặng, lời hứa về cơ hội. Nhưng khi những dòng người lặng lẽ rời đi, khi những dãy trọ tắt đèn, lời hứa đó đang bị đặt một dấu hỏi lớn. Một thành phố sẽ đi về đâu khi nó ngừng hứa hẹn những giấc mơ? Nó sẽ mất đi thứ tài sản quý giá nhất, còn hơn cả những tòa nhà chọc trời hay những con số tăng trưởng. Đó là linh hồn của nó. Linh hồn của một thành phố được tạo nên bởi chính những dòng người nhập cư, bởi những giấc mơ dù lớn lao hay nhỏ bé, bởi sự sôi động của những con hẻm, những khu chợ. Nếu Sài Gòn không còn là nơi người ta tìm đến để viết tiếp giấc mơ, nó sẽ chỉ còn lại là một cái vỏ vật chất khổng lồ, đẹp đẽ nhưng vô hồn. Đây là lúc chúng ta, với tư cách là một phần của thành phố này, phải nhìn thẳng vào sự thật. Sự im lặng của những khu công nghiệp không phải là vấn đề của riêng ai. Nó là một bài toán mà tất cả chúng ta phải cùng nhau tìm lời giải. Một lời giải không chỉ nằm ở những chính sách vĩ mô, mà còn nằm ở sự thấu cảm, sự sẻ chia và sự hỗ trợ lẫn nhau trong chính cộng đồng của mình. Và cuối cùng, tôi muốn hỏi các bạn một câu chân thành. Trong vòng xoáy khó khăn này, bạn hoặc những người xung quanh bạn đã phải từ bỏ hoặc hoãn lại một kế hoạch, một ước mơ nào đó của mình chưa? Đó có thể là một đám cưới, kế hoạch sinh con, một dự định khởi nghiệp, hay đơn giản là một chuyến về quê thăm gia đình. Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận bên dưới. Bởi vì khi chúng ta chia sẻ, chúng ta sẽ thấy mình không đơn độc trong cuộc chiến này. Nếu những câu chuyện hôm nay chạm đến bạn, hãy tặng cho video một lượt thích, chia sẻ nó đến với nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Chuyện Đường Phố để chúng ta có thể tiếp tục lắng nghe và kể những câu chuyện chân thật nhất về thành phố này. Tuần sau,
chúng ta sẽ không rời khỏi Sài Gòn, nhưng chúng ta sẽ nhìn vào một bi kịch khác. Một bi kịch của những người không về quê, vẫn bám trụ lại thành phố. Họ mắc kẹt trong một cái bẫy còn tinh vi hơn cả thất nghiệp. Một cái bẫy mang tên tự do của nền kinh tế chia sẻ. Hãy cùng chờ xem nhé.